Xin chào các bạn đã đến với channel của Nhã Yên. Trước khi bắt đầu, Yên gửi lời chào đến tất cả các bạn nha. Và nếu như bạn nào chưa biết thì ở channel này các bạn có thể tìm thấy những cái trải bài về tarot của Yên, cũng như là những cái chia sẻ của Yên trên cái hành trình thực hiện luật hấp dẫn, chữa lành nội tâm ở bên trong. Tất cả những cái trải bài ở đây á, nó đều là thông điệp chung, cũng như là những cái chia sẻ của Yên á, nó là đến từ những trải nghiệm cá nhân. Vậy nên là Yên mong các bạn sẽ đón nhận một cách rất là cởi mở ha. Nếu như các bạn cảm thấy rằng cái thông điệp nào nó không có đúng với các bạn, nó không có diễn ra trong cái hành trình các bạn, thì các bạn hiểu đơn giản là đó không phải là thông điệp dành cho bạn. Yên rất là mong những cái video khác của Yên, hoặc là những cái video sắp tới của Yên á, sẽ có cái thông điệp mà bạn cần ha. Và nếu như các bạn muốn liên hệ với Yên thì ở phần mô tả của video bên dưới cái tiêu đề này sẽ có cái chữ xem thêm á, các bạn bấm vào đó sẽ có một cái link, thì ở đó Yên có để đầy đủ thông tin để các bạn liên hệ nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với trải bài của ngày hôm nay ha. Trải bài của ngày hôm nay là một trải bài về thông điệp dành cho tháng 6 sắp tới. Bây giờ các bạn hãy chọn cho một tụ nha. Yên sẽ quay cho các bạn chọn. Các bạn sẽ chọn cái viên đá nào mà các bạn bị thu hút nhất ha. Ok, đây mình có cái viên đá đầu tiên á, cái tụ số 1 là cái viên đá này ha. Tụ số 2 và tụ số 3. Rồi, các bạn hãy nghĩ đến cái chủ đề đó là thông điệp dành cho tháng 6 mà bạn cần nghe là gì, và chọn cho mình một tụ bài nhé. Bây giờ Yên sẽ bắt đầu với tụ đầu tiên ha. Ok, trải bài dành cho tụ đầu tiên, thông điệp cho tháng 6 là gì? Nếu các bạn muốn Yên làm về cái trải bài nào tiếp theo thì các bạn đừng có ngại bình luận ở bên dưới nha. Yên sẽ đọc và tổng hợp lại để làm những cái trải bài gửi đến các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với trải bài này ha. Các bạn đón nhận một cách cởi mở nha. Ở đây á, thì Yên thấy rằng á, là trong cái tháng 6 này các bạn có thể là có một cái cuộc cạnh tranh với đồng nghiệp, hoặc là trong cái môi trường làm việc với các bạn học tập có cái sự cạnh tranh nào đó, và có thể là các bạn đạt được một cái kết quả, một cái thành tựu mà Yên thấy ở đây á, là giống như sự thành công hay là một cái giải thưởng ha. Thì khi mà các bạn có được cái thành tựu này á, có lẽ là nó sẽ tạo nên đâu đó những cái người xung quanh họ có phần là hơi sân si, họ hơi đố kỵ với cái thành quả của các bạn. Mà phải nói rằng ở đây á, là Yên thấy rằng cái kết quả mà bạn đạt được á, nó hoàn toàn đến từ cái thực lực mà bạn có, và đó là một cái kết quả công bằng. Nên là không có việc gì mà bạn phải cảm thấy rằng là bạn áy náy về cái kết quả mà mình có cả. Nếu như những cái nguồn năng lượng từ những người xung quanh mà họ có sự đố kỵ hoặc là họ sân si với các bạn, thì các bạn cũng không cần phải là tranh đấu hay là bào chữa hoặc là ghét bỏ gì những người đó cả. Các bạn đơn giản là phớt lờ đi và cứ tập trung cho cái hành trình của các bạn mà thôi. Thì ở đây Yên thấy rằng á, khi mà các bạn đạt được cái sự thành công ở trong cái tháng 6 này á, nó có thể đến thông qua là một cái giải thưởng, một cái cuộc thi hay là một dự án. Nói chung là có một cái cột mốc để mà từ đó cái năng lực các bạn được nhiều người biết đến. Và cái lúc này á, sẽ có nhiều cái cơ hội được đưa đến với các bạn. Thì cũng trong tháng 6 này luôn, khi mà nhiều cái cơ hội đưa đến với các bạn á, thì bắt đầu các bạn có cái sự lựa chọn. Mà ở đây các bạn cần lưu ý nha, là khi các bạn lựa chọn á, thì mình hãy chọn cái gì mà thật sự là phù hợp với cái khả năng của mình nhất. Chứ không phải rằng là tại vì cái lúc đó mà nhiều cơ hội đến với các bạn mà các bạn cảm thấy rằng cái cơ hội nào mình cũng làm được, mình cũng tốt, nó thuộc về khả năng của mình. Cái tiếp theo là tại vì mình đang trên cái đà chiến thắng ở trong một cái lĩnh vực nào đó, nên cái sự sung sức của mình rất là cao. Và cái lúc này mình muốn ôm hết tất cả những cái cơ hội đó đến với mình, nhưng mà cái sức của mình sẽ có giới hạn. Và khi các bạn cái gì mình cũng không có buông hết, mình muốn ôm hết tất cả những cơ hội đó, thì dẫn đến là cái chất lượng mà các bạn làm ra có thể nó sẽ không như cái mong đợi, và từ đó có thể là dẫn tới ảnh hưởng đến uy tín của các bạn đã gây dựng. Nên ở đây các bạn phải cân nhắc là có những cái phù hợp với mình thật, nhưng mà cái nào phù hợp với mình nhất mình chọn cái đó, và mình không thể ôm đờm một lúc nhiều thứ quá như vậy được. Giống như khi mà các bạn làm sản xuất hay gì mà có rất nhiều đơn hàng gửi đến các bạn, thì đó là một cái tín hiệu vui. Nhưng nếu như mà cái nhân lực nè các bạn chưa có đủ nè, hoặc là cái công nghệ các bạn cũng chưa có đủ để đáp ứng với một cái số lượng lớn như vậy, rồi mình sẽ bị ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm hoặc là cái thời gian giao nhận, thì từ đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái công ty của mình. Nên ở đây là mình nhận thì nó cũng phải trong cái khả năng mà mình cho phép, và mình phải đảm bảo được cái chất lượng của nó như là
cái lúc ban đầu. Ở đó là cái điểm mà các bạn phải lưu ý. Trong cái tháng 6 rất là nhiều những tin vui, thành tựu, cơ hội đến với các bạn, nhưng mà nó đổi ngược lại là cái trách nhiệm các bạn nó sẽ nhiều hơn. Và đây cũng là cái lúc mà các bạn phải cân nhắc, phải lựa chọn. Đừng để cho cái cảm xúc nó ảnh hưởng đến cái quyết định của các bạn. Rồi khi mà giống như nãy quay trở lại nha, nãy Yên nói là các bạn sẽ có một cái giải thưởng hoặc là một sự công nhận về thành tựu nào đó vượt bậc hơn những người làm chung với các bạn hoặc đồng trang lứa với các bạn, thì bắt đầu lúc này có thể những mối quan hệ gần kề sẽ có sự đố kỵ hay sân si, và nó sẽ làm cho các bạn có cái cảm giác rằng là áy náy hoặc là tội lỗi. Tự nhiên mình cảm thấy là e dè với những người xung quanh, có thể họ đã cùng học cùng với mình hay cùng làm chung với mình nhưng mà mình lại được công nhận nhiều hơn. Thì thứ nhất là các bạn phải biết rằng từ trong chính nội tâm các bạn thừa biết đây là một kết quả hoàn toàn công bằng, và cái công sức của các bạn, năng lực các bạn là hoàn toàn có nha. Nếu như ngược lại thì Yên không nói nữa, nhưng mà nếu như đúng như những gì mà Yên đang nhìn thấy trong lá bài này thì thật sự các bạn là người có năng lực và cái kết quả này là hoàn toàn xứng đáng. Vậy thì các bạn không cần việc gì mà phải để cho cái cảm xúc tiêu cực, áy náy, tội lỗi này đè nặng lên và nó ảnh hưởng đến cái sự thăng tiến của các bạn sau này. Nếu như những người đó họ vẫn tiếp tục đố kỵ với các bạn thì đơn giản là các bạn phớt lờ qua và không ngừng cải thiện bản thân mình, để rồi từ từ những cái kết quả sau này sẽ lại tiếp tục là một cái bằng chứng đanh thép cho những người đó họ biết rằng là các bạn thật sự có cái khả năng đó. Mình không việc gì mà phải ghét bỏ họ hay là phải đấu tranh với những người như vậy cả. Rồi khi mà những cơ hội đến thì hãy có sự chắt lọc để mà cái chất lượng mình đưa ra trong cái sự giao kèo của mình á vẫn luôn được đảm bảo, thì từ đó nó mới giúp cho các bạn bắt đầu nâng cao được những mối quan hệ chất lượng hơn, những hợp đồng to hơn, những cơ hội vượt bậc hơn. Nó phụ thuộc rất nhiều bởi cái sự các bạn cân bằng giữa cảm xúc và cái khả năng của mình. Các bạn hoàn toàn có năng lực nhưng mà không phải lúc nào các bạn cũng ôm đồm được hết. Các bạn phải đảm bảo được một cái quy chuẩn cũng như là cái khả năng mình có thể đáp ứng được bao nhiêu. Và nếu như các bạn cần mở rộng thì phải chắc chắn rằng là mình mở rộng rồi mình mới nhận tất cả những cái cơ hội đó đến với mình. Nên ở đây nếu mà nói thẳng và thật ra thì là mình phải, đôi khi mình phải buông bớt cái sự tham vọng của mình một chút để mà mình hoàn thiện những cái gì mà cái giá trị các bạn đưa đến cho những đối tác của mình hay là những người mà họ đem lại cái lợi ích về mặt tài chính cho mình. Cái giá trị sản phẩm mà các bạn đưa đến cho những người đó nó vượt ngoài cái số tiền mà họ đưa cho các bạn thì luôn luôn các bạn sẽ đi đến sự thành công, đó là điều chắc chắn. Bởi vì cái giá trị các bạn trao đi nó nhiều hơn sự mong đợi mà cái người đó họ đã nghĩ tới. Thì từ chỗ này các bạn đừng bao giờ sợ rằng là mình thiệt thòi, bởi vì nó đã trong cái sự cân đo đong đếm của các bạn. Và khi các bạn làm trọn vẹn, không có vì tham vọng cá nhân hoặc là không vì những cái món hời mà mình gạt bỏ chất lượng xuống thì cái lúc này cái kết quả nó sẽ luôn được đảm bảo. Và các bạn nhìn thấy những cái công ty lớn hay những công ty mà lâu năm nhất là của Nhật Bản hay Hàn Quốc, họ có thể có được cái kết quả ngày hôm nay là bởi vì họ luôn có một cái sự cam kết về mặt chất lượng và người ta tin tưởng và càng ngày họ sẽ càng phát triển. Nên các bạn đừng bao giờ sợ rằng là cơ hội sẽ không đến với mình nữa, mà ngược lại nha, các bạn chỉ có sợ rằng là mình chưa đủ giỏi để đón nhận tất cả những cơ hội mà thôi. Ok, đó là cái thông điệp ở đây dành cho các bạn. Tháng 6 này thật sự nó cũng khá là tương ứng với cái năng lượng mà những cái lá bài mang lại ở đây. Đó là năng lượng mà có một cái đỉnh, giống như theo thần số học cái đỉnh số 6, một cái đỉnh nhỏ trong cái thành tựu các bạn. Thì trong tháng 6 này các bạn cũng sẽ có một cái thành tựu như thế. Và cái thành tựu đó nó chỉ là cái điểm khởi đầu của các bạn mà thôi. Các bạn sẽ còn chinh phục được nhiều những cái thành tựu sau này nữa. Chúc mừng các bạn nha. Yến rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn cũng như cái hành trình mà các bạn đã có chinh phục được kết quả gì, thành tựu ra sao. Hãy chia sẻ ở đây nha, hãy bình luận bên dưới nha. Còn bây giờ Yến sẽ chuyển qua tụ bài tiếp theo ha. Xin chào các bạn đã chọn cái tụ bài số 2 nha, với viên đá này để xem là cái thông điệp trong tháng 6 dành cho các bạn là gì. Và nếu các bạn muốn Yên làm về trải bài gì tiếp theo thì các bạn đừng có ngại bình luận ở bên dưới nha. Yên sẽ đọc và tổng hợp lại để làm những cái trải bài gửi đến các bạn ha. Đây là thông điệp chung nên các bạn đón nhận cởi mở nha. Ở đây Yên thấy rằng trong tháng 6 á là từ hai tụ nãy giờ luôn nha, đều có cái năng lượng của cái việc là tham vọng nè, muốn ôm nhiều vào mình á.
Thì cái này là lát nữa. Ok, để bây giờ Yên sẽ đi vào trải bài này. Thì ở đây Yên thấy trong tháng 6 là một cái tháng để các bạn hái trái ngọt nha. Những cái gì mà các bạn đã tích lũy từ nhiều hình thức khác nhau, có thể là học tập, có thể là làm việc, thời gian, công sức, hay là sự trao đi yêu thương các bạn, thì trong cái tháng 6 này á, là cái tháng để mà các bạn hái cái quả ngọt. Những cái thành quả mà các bạn gieo trồng á, đã đến lúc các bạn thu hoạch rồi. Và đương nhiên điều này là xứng đáng, bởi vì đó là công sức của các bạn, và đã đến lúc các bạn được hưởng cái thành quả này. Yên thấy ở đây á, nếu như trong cái tháng 6 này các bạn á, có thể lan tỏa những cái giá trị mà trong suốt cái quá trình các bạn gieo trồng để các bạn có được cái thành tựu này với những người thương là những người thân hay những người gần các bạn, những người có cái kết nối với các bạn, không cần biết đó là ai, mà khi các bạn cho họ thấy được rằng là các bạn đã áp dụng một cái điều tích cực nào đó để mà có được cái thành công ngày hôm nay. Ví dụ như là đơn giản đôi khi nó chỉ là một chút cái năng lượng tinh thần tích cực, cái tư duy tích cực để các bạn có thể vực dậy từ một cái khó khăn nào đó để ngày hôm nay các bạn có cái thành quả nho nhỏ nào, thì các bạn cũng có thể chia sẻ. Và cái sự chia sẻ này á, nó không phải rằng là mình khoe khoang hay là mình hên hoang về cái thành tựu của mình, mà đơn giản là mình chân thành muốn trao đi một cái cách thức làm cho cuộc sống của mọi người xung quanh sẽ trở nên tốt hơn. Thì nếu như các bạn có thể làm được cái điều này thì Yên thấy rằng nó sẽ càng nhân rộng lên cho các bạn những cái cơ hội, những cái may mắn và những cái thành quả cũng như những cái trái ngọt. Và trong cái tháng 6 này Yên thấy các bạn còn có cái cơ hội là sẽ gặp gỡ được khá là nhiều những mối quan hệ chất lượng, và đều là những cái người mà có thể gọi là có sức ảnh hưởng ở trong một cái ngành nghề hay lĩnh vực nào đó. Cũng như là nếu như không phải là sức ảnh hưởng thì có thể họ là cái người giỏi và có kinh nghiệm. Các bạn sẽ có cái cơ hội gặp được những đối tượng này, và qua đó các bạn cũng sẽ được truyền những cái ngọn lửa về nhiệt huyết nè, về sự chân thành, về sự trao đi giá trị. Và lúc này Yên thấy rằng cái sự thay đổi mà trái ngọt lớn nhất nó không phải đến từ cái việc rằng là các bạn có cái gì về mặt vật chất, mà nó là một cái sự thay đổi cả cái nhận thức của các bạn luôn. Các bạn có một cái cơ hội tiếp cận với một cái luồng tri thức nào đó, hoặc là những cái cơ hội kết nối với những đối tượng mà qua đó khi các bạn nói chuyện, các bạn cởi mở được cái tư duy các bạn, và nó thay đổi cả cái hành trình các bạn sau này. Thật sự cái tháng 6 này Yên nghĩ rằng đối với trải bài này nó giống như là một cái bước ngoặt rất là lớn cho những bạn nào mà đang tương thích nha với cái trải bài ở đây. Các bạn sẽ có một cái bước ngoặt về mặt nhận thức, và từ đó nó sẽ thay đổi cái hành trình các bạn theo hướng rất là tích cực. Ở đây thì Yên thấy rằng cái sự thay đổi nhận thức này chính là cái sự cho đi giá trị, lan tỏa những cái gì mình có. Và ví dụ như trước đây mình làm một cái hành động hay là mình làm một cái công việc gì đó, có thể nó đến từ một cái giá trị lợi ích cá nhân, đó là mình cũng muốn là mình sẽ có cái thu nhập như thế này, mình cũng muốn rằng là mình đạt được cái kia. Và cái tâm lý của mình là tâm lý cạnh tranh. Ví dụ như mình nghĩ rằng là nếu như mình thắng thì sẽ có người thua, hoặc là cái môi trường đó nhỏ hẹp, cơ hội đến với mình thì sẽ không có với người khác. Thì cái đó là cái tư duy cũ. Nhưng khi mà các bạn trong tháng 6 này các bạn có cái thành quả bắt đầu trổ ra nè, rồi những cái trái ngọt đưa đến, hay những cái kết nối đưa các bạn đến một cái tầng cao hơn, thì lúc này các bạn nhìn thấy rằng thật ra mọi thứ nó không phải là sự cạnh tranh, mà nó là một cái nguồn tài nguyên vô tận. Và mình không có còn sợ rằng là mình sẽ phải tranh đấu với ai, hay mình không có còn phải ích kỷ dành mọi thứ về mình, mà ngược lại mình càng lan tỏa, mình càng cho đi thì mình lại càng thấy là mình có được nhiều hơn nữa. Đơn giản giống như cái việc là các bạn có thể hình dung như thế này ha, là khi mà các bạn có được cái thành quả nào đó và các bạn có thể chia sẻ cái cách thức để mà tạo ra cái thành quả đó, thì vô tình chung các bạn đến từ một cái mục đích rất là thánh thiện, là muốn mọi người cũng biết được cái cách thức tốt đẹp để mà có cuộc sống thay đổi giống như mình. Thì cái lúc này các bạn đang tạo ra một cái sự cộng hưởng rất là trong lành, phải không? Và những cái người mà họ có được cái thành quả bởi sự chia sẻ của các bạn thì đến một lúc nào đó khi họ thành công, họ sẽ quay ngược lại với các bạn bằng nhiều hình thức khác nhau. Có thể là họ sẽ tìm đến bạn để cảm ơn, hoặc là sẽ có những cái kết nối giao dịch sau này được đưa đến cho các bạn thông qua những cái người mà đã nhận được giá trị từ bạn. Và cái việc là khi chúng ta nhận được giá trị từ ai đó và chúng ta quay trở lại để mà cảm ơn, hay là để mà trao lại một cái giá trị sau này khi chúng ta đã thành công, là chuyện hết sức hiển nhiên luôn. Vì Yên nghĩ rằng cái sự cảm kích này ai mình cũng sẽ có. Vậy thì cái việc mà mình ích kỷ, mình giữ cho riêng mình nó là một cái gì đó
khi mà mình chưa nhìn rõ thì mình còn nghĩ rằng là mọi thứ không đủ, nhưng mà khi mình nhìn thấy hết rồi thì mình thấy rằng thật ra mình không có thiếu gì cả, và mình cũng không ngại việc cho đi, càng cho đi thì càng có nhiều hơn. Thì Yên thấy rằng đó chính là cái cốt lõi trong tháng 6 này các bạn sẽ có được, và các bạn thay đổi toàn bộ cái cách sống của các bạn luôn. Từ đó nó sẽ giúp cho các bạn lên một cái tầng cao mới và càng ngày càng đạt được những cái thành tựu tốt đẹp hơn. Bởi vậy nên cái lúc nãy Yên mới nói là cái tụ số 1 cũng có cái lá 4 xu này, và cái tụ bài này cũng có. Thì các bạn nhìn thấy không, ở đây á, món ăn rất là nhiều. Giống như chúng ta đi siêu thị chúng ta thấy rằng á, món ăn á, rất là nhiều, sản phẩm rất là nhiều, mình đâu có sợ hết đâu. Khi hết thì họ sẽ restock trở lại, mình không có sợ là hết hàng ha. Nhưng mà lúc mình cứ nghĩ rằng thôi mình cứ mua cho nhiều vào, thế mình mua cho nhiều vào á, thì cái đó là cái tâm lý mình cạnh tranh, mình sợ là mình sẽ bị bỏ lỡ cơ hội. Thì khi mình ôm nhiều như thế này á, mà có một mình thôi, mình không ăn hết, mình không sử dụng hết, thì tất cả những cái này nó sẽ thành ra là sự lãng phí. Nhưng nếu như mà mình lấy đúng cái phần của mình thôi, thì thứ nhất là mình cũng tiết kiệm được tiền nè, thứ hai là mình không có bị hoang phí cái sản phẩm này, và cái thứ ba là mình sẽ có nhiều cơ hội đi tới để mà mình mua. Thì trong cái lúc mà mình đi tới có nhiều cơ hội mà mình tới lui, biết đâu mình sẽ có được những cái deal hời hơn, hay là cái sản phẩm đó nó sẽ có giá tốt hơn thì sao, hoặc là sẽ có những sản phẩm hay hơn. Còn nếu mình mua giày thì khi mà mình thấy có sản phẩm hay hơn mình cũng đâu có dám tiếp cận đâu, tại vì mình còn tiếc cái này mình chưa ăn hết đó. Thì cái việc mà mình lấy đúng cái phần của mình và mình lan tỏa, mình không có sợ mất á, không có giành phần á, thì mình sẽ luôn có cái lợi nhiều hơn, không bao giờ mình sẽ bị thiệt thòi cả. Nên là mình nhìn ở rất là nhiều những cái khía cạnh khác nhau trong cuộc sống này, mình sẽ nhận ra, từ từ mình sẽ nhận ra rằng là cái việc lan tỏa và cho đi nó sẽ luôn đem lại cho mình nhiều giá trị hơn cái việc rằng mình sợ mất và mình giành phần. Nên tại sao mà trong rất nhiều những cái tôn giáo hay là những cái người mà truyền cảm hứng, các bạn sẽ thấy có một điểm chung rằng là họ luôn đề cao cái việc rằng là cho đi và lan tỏa tình yêu thương. Nhưng mà nếu như mình chưa trải nghiệm thì có lẽ mình nghĩ rằng là mình không làm được, nhưng mà đến khi mình trải nghiệm rồi thì mình thấy rằng thật ra nó gần giống như là một cái chân lý vậy đó. Cái việc cho đi nó không bao giờ khiến cho mình nghèo hơn cả, và nó sẽ đưa lại cho mình rất nhiều những cái giá trị thay đổi cuộc sống của mình. Ok nha, ở đây đó là thông điệp dành cho những cái bạn đã chọn tụ này trong tháng 6. Chúc cho các bạn sẽ có thật là nhiều cơ hội để mà phát triển bản thân, cũng như là thay đổi cái cuộc sống của mình trở nên chất lượng hơn và có nhiều những thành quả hơn nữa. Và Yên rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn. Hãy chia sẻ với Yên về thành quả mà các bạn có được, cũng như là cái quá trình mà các bạn đã vun trồng để mà có được cái thành quả này như thế nào nha. Ok, còn bây giờ Yên sẽ chuyển qua tụ bài tiếp theo nha. Xin chào các bạn đã chọn cái tụ bài số 3 với cái viên đá này ha, để xem rằng là cái thông điệp dành cho các bạn trong tháng 6 là gì nha. Và nếu như các bạn muốn Yên làm về cái trải bài gì tiếp theo thì các bạn đừng có ngại mà bình luận ở bên dưới ha. Yên sẽ tổng hợp và làm những cái trải bài phù hợp, và đây là thông điệp chung nên các bạn đón nhận một cách rất là cởi mở ha. Ok, để xem nào. Ở đây thì cái tụ này nó mang một cái năng lượng rất là khác so với hai tụ hồi nãy luôn. Ở đây Yên thấy nó thiên nhiều về khía cạnh có thể là tình cảm hoặc công việc, nhưng mà nó rất là nặng nề. Những bạn tương ứng với tụ này thì Yên thấy có thể cái giai đoạn hiện tại và nó kéo dài ảnh hưởng đến tháng 6 luôn. Đó là một cái gánh nặng, một cái áp lực, có thể là cơm áo gạo tiền, công việc của các bạn không thuận lợi, hoặc là cái tình cảm của các bạn có những cái sóng gió, có những sự trục trặc. Và dù rằng ở khía cạnh nào thì nó cũng sẽ đưa các bạn đến cái giai đoạn quyết định rằng là mình nên tiếp tục hay nên dừng lại, mình có nên gắn bó đầu tư lâu dài với công việc này hay với cái đối tượng này, mối quan hệ này, hay là mình nên rời đi. Yên cảm thấy rất là nhiều những cái năng lượng của sự mệt mỏi, kiệt quệ về mặt tinh thần lẫn thể chất. Có thể là các bạn cũng gặp qua những cái trường hợp rằng là các bạn bị ai đó đối xử không có thật lòng. Ví dụ như trong công việc thì có đồng nghiệp không có tốt với mình, đâm sau lưng mình. Trong tình cảm thì có thể là mình bị lừa dối và vô tình là mình phát hiện ra. Thì có thể trong tháng 6 này có nhiều cái bí mật được hé lộ ra và các bạn nhìn ra được cái gốc rễ của vấn đề, sự thật của vấn đề là gì. Và đây là một cái tháng để mà các bạn thật sự đưa ra sự chọn lựa đến cái quyết định của các bạn, rằng là các bạn sẽ đi con đường nào. Và các bạn biết không, cái sự lựa chọn nào á, nó cũng toàn quyền nằm ở chính các bạn, không ai thay thế các bạn lựa chọn được cả. Bởi vì á, mỗi người chúng ta giống như một cái ly nước, có
cái dung tích chứa nó sẽ khác nhau. Thì giống như ở đây, nếu như các bạn cảm thấy rằng cái sự thật mà các bạn khám phá ra, những cái gì nó được lột trần ra trong tháng 6 này, nó có đủ cái sức để các bạn chịu đựng nữa hay không, và những cái điều đó nó có còn vững vàng những cái giá trị để mà các bạn có thể đi lâu dài với cái công việc đó hoặc là với cái đối tượng trong tình cảm hay không. Các bạn đừng bao giờ hạ thấp cái sự bình yên của chính các bạn, hoặc là cái quyền được yêu hay cái quyền được sống một cách bình yên, tự do và được yêu thương hết. Mỗi người chúng ta ai cũng có cái quyền được như vậy, bởi vì chúng ta xứng đáng mà. Chúng ta là những cái phiên bản rất là đặc biệt và độc lập duy nhất. Chúng ta sẽ có những cái giá trị mà ở đâu người khác cũng sẽ nhìn thấy là họ cần cái giá trị đó ở mình hết, và mình sẽ phù hợp với một vài người. Nên đó là nếu như trong giai đoạn này mình gặp một công việc không phù hợp, hoặc mình gặp một đối tượng không phù hợp, thì đó chỉ là cái sự tạm thời vào cái lúc này thôi. Nó không là cái gì để mà gắn chặt mình suốt cả cái hành trình này cả, buộc mình phải chịu đựng, cắn răng cam chịu như vậy cả. Nếu như bạn đã cảm thấy quá mệt mỏi và bạn cảm thấy rằng là nó đã tận cùng rồi, bạn xứng đáng có cái sự bình yên hơn, thì bạn cần phải buông. Đừng bao giờ sợ rằng cái việc buông đi một người nào đó hay một công việc nào đó sẽ thắt chặt luôn cái cánh cửa mở ra. Ngược lại, nhiều khi các bạn ngừng cái công việc này, dừng cái mối quan hệ này, thì mọi thứ nó lại mở ra một lần nữa. Và lúc đó các bạn còn cảm thấy rằng trời ơi, ước gì mình đã ngừng sớm hơn. Nên ở đây Yên thấy rằng là trong tháng 6 nó có cái tình huống khá là nặng nề đến với những cái bạn ở trong tụ bài này. Và nếu thật sự mà tương ứng thì Yên nghĩ rằng là các bạn rất là mệt mỏi rồi. Mà nếu như mà các bạn còn không thương các bạn nữa thì không ai có thể thương các bạn cả. Khi mà các bạn còn cho những cái người xung quanh thấy rằng là họ có thể đối xử với các bạn tệ hơn như vậy thì các bạn vẫn chịu được, thì họ sẽ tiếp tục đối xử với các bạn tệ hơn. Nhưng khi mà các bạn có một cái hàng rào chặn lại và nói rằng là đến đây là được rồi, nếu như họ bước qua cái hàng rào này thì họ sẽ không còn có bạn nữa, thì cái lúc đó nếu như cái người nào họ vẫn cố, họ bước tới, tức là chứng tỏ họ không có cần cái sự có mặt của bạn. Còn nếu như người nào mà họ ngừng lại thì ngay lúc đó bạn cũng biết rằng cái chế độ bảo vệ của bản thân bạn đã được thiết lập, cái tiêu chuẩn của bạn đã được công nhận. Nên là chỉ có bạn là người thiết lập được cái tiêu chuẩn cho riêng bạn mà thôi. Bởi vì bạn mới là người biết được là bạn chịu được cái gì và bạn không chịu được cái gì. Và ở đây nó có một cái lá về cái việc rằng là để mà tìm kiếm một cái bình yên thật sự thì cái điều bạn cần đó chính là bạn phải sống trọn vẹn trong cái giây phút hiện tại. Có khi những cái nỗi sợ mà khiến cho bạn không có can đảm để buông một ai đó hay một cái điều gì đó mà hiện giờ không xứng đáng với bạn là bởi vì bạn lo sợ. Ví dụ như bạn lo sợ rằng là tương lai mình sẽ không có cơ hội như thế này, tương lai mình sẽ không gặp được người như thế kia. Rồi ví dụ như bạn sống ở trong quá khứ, ngày xưa người đó đã từng đối xử với mình như thế này, ngày xưa công việc đó đã từng như thế kia, hay đồng nghiệp đó đã từng như thế kia. Tất cả những cái ngày xưa hay cái tương lai đó đều là không có thật, và nó chỉ đang ở trong cái trí tưởng tượng của bạn mà thôi. Cái thật nhất là cái mà bạn đang cảm nhận ở giai đoạn hiện tại. Đó là gì? Đó là một cái sự thật nào đó được phơi bày ra. Đó là một cảm giác lạc lõng, đó là một cái gánh nặng nặng nề. Và bạn có còn chấp nhận để cho những cái điều áp lực này tiếp tục được đi cùng đồng hành với bạn, hay là đến lúc bạn phải chọn một con đường khác? Và đừng bao giờ sợ là mình sẽ không có cơ hội, bởi vì không có cái gì thật hơn cái giai đoạn hiện tại. Và giai đoạn hiện tại nó đang gây một cái áp lực nặng nề dành cho bạn, thì tại sao bạn còn không dám đưa ra quyết định để cho bản thân của mình được sống một cách tốt hơn? Ok, đó là cái thông điệp ở đây dành cho những cái bạn đã chọn cái tụ bài số 3 này. Một cái năng lượng khá là nặng. Và em biết rằng là các bạn, nếu như mà tương thích ở đây, các bạn thật sự đã trải qua một giai đoạn cực kỳ khó khăn, và nhất là trong tháng 6 này. Gửi đến các bạn một cái ôm thật là chặt thông qua mạng wifi. Ok, các bạn phải
mạnh mẽ và chọn cái hạnh phúc cho chính các bạn. Không ai chọn thay các bạn được hết và không ai sống thay các bạn được hết. Khi nào các bạn còn cho phép những cái giá trị dưới các bạn thì những giá trị đó sẽ ngày càng thấp hơn. Và khi nào các bạn chọn ra những cái tiêu chuẩn và nâng cao những cái giá trị bản thân của mình thì lúc đó càng ngày các bạn sẽ càng phát triển và thăng tiến hơn, cũng như là có được những cái tình yêu xứng đáng dành cho các bạn. Yên rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn cũng như cảm nhận các bạn về trải bài này. Hãy bình luận bên dưới nha. Chúc cho các bạn sẽ có một cái tháng 6 tuyệt vời và có thể đưa ra được cái quyết định mà làm cho các bạn cảm thấy rằng là hạnh phúc nha. Cảm ơn các bạn đã xem và bây giờ thì chào tạm biệt, hẹn gặp lại nha, bye bye.